Hello, hôm nay tôi xin giới thiệu quý anh chị em học một cái bài rất là dễ. Cái bài đó tựa là Heart of Gold, trái tim bằng vàng. Trái tim bằng vàng thì cũng có thể gọi là cái tấm lòng vàng, ok. Thì cái bài đó chỉ có bốn hợp âm thôi. Thứ nhất là E minor, tức là mi thứ. Thì này, là mi thứ bảy, bảy là mình bấm nốt bảy vô. Bấm ba ngón thôi, thay vì bấm bốn ngón đúng không? Thì bấm ba ngón thôi. Cái phần giới thiệu của cái bài Heart of Gold nó rất là dễ. Ok, mới đầu quýnh E minor trước coi. One, two, three, four, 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 five. Trong cái bài này thì New Gold có New New York chú anh nhỉ. New York có chơi harmonica nữa. Thì quý anh chị em chỉ học cái phần đệm thôi ha. Mình đánh E minor. 2 3 4 nhảy xuống D major. Đang đánh khi mà đệm á, một cái cách mà đệm cho hay nữa là có nhiều người mình đánh, ví dụ như cái phần phần bass sẽ mình quýnh ba, chỉ quýnh phía trên thôi, khi ngay cả mình bấm cái hợp âm của nó, chẳng hạn E minor seven, thì mình chỉ đánh cái phần nào mà mình cần tập trung vô thôi thì nó nghe sẽ khác liền. Cho nên dùng những cái cách đánh, cách nhấn mạnh sợi dây đàn ở đâu thì cái tiếng nó nghe khác đi, và cái chỗ vị trí mà mình đánh á, của cái cây nó nằm đâu á, thì nó nghe khác đi, ở trên này nó nghe khác, dưới này nghe khác. Cái này là đánh bằng phím, còn đánh bằng khi mà móc classic guitar đánh bằng tay thì nó khác. So, cái cách cầm cầm cái cách đánh vậy á, phần trên là phần bass không, khi khi ngay cả mình bấm hợp âm E minor mình chỉ đánh phần trên thôi. Vô bài phong bài mi E minor và đô, E minor C D E G mi thứ đô trưởng,
Ok, bây giờ chúng ta thử thử đánh lại phần đầu ha. Giờ dưới phần giới thiệu nè. Họ chỉ đánh những hợp âm đơn giản mà họ đi vòng vòng thôi à. Ta cứ đánh như hoài nha. Okay. Cho bây giờ chúng ta thử combine với lại cái lời á. Solo nhưng mà thôi mình đánh cái khúc đệm vậy cũng được nha. Ok. Cái phần solo bằng harmonica hay là guitar solo cũng được. Ok, bây giờ qua cái lời 2. Okay. I've been to Hollywood. I've been to Redwood. I cross the ocean for her of gold. I've been in my mind. It's such a fine line that keep me searching for a heart of gold. And I'm getting old. That keep me searching for a heart of gold. And I'm getting old. Bài này là một trong những top hit của New York. Ok, so let's go one more time. I want to live. I want to give. I've been a miner for her of gold. It is a precious I never give. That keep me searching for a heart of gold. And I'm getting on. Keep me searching for a heart of gold. And I'm getting.
I've been to Hollywood, I've been to Redwood, I crossed the ocean for her up gone. I've been in my mind, it's such a fine line that keep me searching for her up gone. And I'm getting on.That keep me searching for a heart of gold, and I'm getting old. See, bài này cực kỳ dễ, chỉ cần biết bốn hợp âm này.Keep me searching for a heart of gold. You keep me searching for and growing on. Keep me searching for a heart of gold. I've been to Hollywood, I've been to Redwood, I crossed the ocean for her up gone. I've been in my mind, it's such a fine line that keep me searching for a heart up gone. I'm getting on.That keep me searching for a heart of gold, and I'm getting on. That keep me searching for a heart of gold, and I'm getting on.Chúc một cuối tuần vui vẻ, ngày thứ bảy thật là đẹp. Goodbye.